Các thuật toán học sâu có một sự thèm khát rất lớn đối với dữ liệu huấn luyện. Chúng thường hoạt động tốt nhất khi bạn có thể tìm đủ dữ liệu huấn luyện được gán nhãn để đưa vào tập huấn luyện. Điều này đã dẫn đến việc nhiều nhóm đôi khi lấy bất kỳ dữ liệu nào bạn có thể tìm thấy và nhét nó vào tập huấn luyện chỉ để có thêm dữ liệu huấn luyện, ngay cả khi một số dữ liệu này, hoặc thậm chí có thể là rất nhiều dữ liệu này, không đến từ cùng một phân phối như dữ liệu phát triển và dữ liệu kiểm tra của bạn. Vì vậy, trong kỷ nguyên học sâu, ngày càng có nhiều nhóm đang huấn luyện trên dữ liệu đến từ một phân phối khác với tập dữ liệu phát triển và kiểm tra của bạn, và có một số điểm tế nhị và một số phương pháp hay nhất để xử lý khi bạn huấn luyện và kiểm tra các phân phối khác nhau. Chúng ta hãy xem xét, giả sử rằng bạn đang xây dựng một ứng dụng di động, nơi người dùng sẽ tải lên ảnh chụp bằng điện thoại di động, và bạn muốn nhận ra liệu ảnh mà người dùng tải lên từ ứng dụng di động có phải là một con mèo hay không. Vì vậy, bây giờ bạn có thể có hai nguồn dữ liệu. Một, đó là phân phối dữ liệu mà bạn thực sự quan tâm, là dữ liệu từ một ứng dụng di động như ở bên phải, có xu hướng ít được chụp chuyên nghiệp hơn, khung hình kém hơn, thậm chí có thể mở hơn vì nó được chụp bởi người dùng nghiệp dư. Nguồn dữ liệu khác mà bạn có thể có là bạn có thể thu thập thông tin trên web và tải xuống rất nhiều. Vì mục đích của ví dụ này, ít hơn bạn có thể tải xuống rất nhiều hình ảnh mèo có khung hình rất chuyên nghiệp, độ phân giải cao, được chụp chuyên nghiệp, và giả sử bạn chưa có nhiều người dùng cho ứng dụng di động của mình. Vì vậy, có thể bạn đã có 10.000 bức ảnh được tải lên từ một ứng dụng di động. Nhưng bằng cách thu thập thông tin trên web, bạn có thể tải xuống số lượng lớn ảnh mèo, và có thể bạn có 200.000 ảnh mèo được tải xuống từ Internet. Vì vậy, điều bạn thực sự quan tâm là hệ thống cuối cùng của bạn hoạt động tốt trên phân phối hình ảnh của ứng dụng di động. Bởi vì cuối cùng, người dùng của bạn sẽ tải lên những bức ảnh như ở bên phải, và bạn cần bộ phân loại của mình hoạt động tốt trên đó. Nhưng bây giờ bạn có một chút khó khăn vì bạn có một tập dữ liệu tương đối nhỏ, chỉ 10.000 ví dụ được rút ra từ phân phối đó, và bạn có một tập dữ liệu lớn hơn nhiều được rút ra từ một phân phối khác, có một hình thức khác của hình ảnh so với hình ảnh bạn thực sự muốn. Vì vậy, bạn không muốn chỉ sử dụng 10.000 hình ảnh đó, vì cuối cùng nó sẽ cung cấp cho bạn một tập huấn luyện tương đối nhỏ. Và việc sử dụng 200.000 hình ảnh này có vẻ hữu ích, nhưng vấn đề nan giải là 200.000 hình ảnh này không hoàn toàn từ phân phối bạn muốn. Vậy, bạn có thể làm gì? Vâng, đây là một lựa chọn. Một điều bạn có thể làm là đặt cả hai tập dữ liệu này lại với nhau. Vì vậy bây giờ bạn có 210.000 hình ảnh. Và sau đó bạn có thể lấy 210.000 hình ảnh và trộn ngẫu nhiên chúng vào một tập huấn luyện, phát triển và kiểm tra. Và giả sử vì mục đích tranh luận rằng bạn đã quyết định rằng tập phát triển và kiểm tra của bạn sẽ có 2.500 ví dụ mỗi tập. Vì vậy, tập huấn luyện của bạn sẽ là 205.000 ví dụ. Bây giờ, việc thiết lập dữ liệu của bạn theo cách này có một số ưu điểm, nhưng cũng có nhược điểm. Ưu điểm là bây giờ tập huấn luyện, phát triển và kiểm tra của bạn sẽ đều đến từ cùng một phân phối, vì vậy điều đó giúp quản lý dễ dàng hơn. Nhưng nhược điểm, và đây là một nhược điểm rất lớn, là nếu bạn nhìn vào tập phát triển của bạn, gồm 2.500 ví dụ này, rất nhiều trong số đó sẽ đến từ phân phối trang web của hình ảnh thay vì những gì bạn thực sự quan tâm, đó là phân phối ứng dụng di động của hình ảnh. Vì vậy, hóa ra là trong tổng số dữ liệu của bạn, 200.000, vì vậy chúng ta sẽ viết tắt là 200K, trong số 210.000, hãy để tôi viết là 210K, đến từ các trang web. Vì vậy trong số 2.500 ví dụ này, theo dự kiến, tôi nghĩ 2.381 trong số chúng sẽ đến từ các trang web. Đây là theo dự kiến, con số chính xác sẽ thay đổi xung quanh chúng ta tùy thuộc vào cách hoạt động xáo trộn ngẫu nhiên diễn ra. Nhưng trung bình, chỉ có 119 sẽ đến từ các bản tải lên ứng dụng di động. Vì vậy, hãy nhớ rằng, việc thiết lập tập phát triển của bạn là cho nhóm của bạn biết nơi nhắm mục tiêu. Và cách bạn đang nhắm mục tiêu, bạn đang nói, hãy dành phần lớn thời gian để tối ưu hóa cho phân phối trang web của hình ảnh. Đó thực sự không phải là điều bạn muốn. Vì vậy, tôi sẽ khuyên bạn không nên chọn một, bởi vì điều này đang thiết lập tập phát triển để cho nhóm của bạn biết để tối ưu hóa cho một phân phối dữ liệu khác với những gì bạn thực sự quan tâm. Vì vậy, thay vì làm điều này, tôi khuyên bạn nên thực hiện một tùy chọn khác, đó là như sau.
Tập huấn luyện giả sử nó vẫn là 205.000 hình ảnh, tôi sẽ có tập huấn luyện có 200.000, tất cả 200.000 hình ảnh từ web. Và sau đó bạn có thể, nếu bạn muốn, thêm vào 5.000 hình ảnh từ ứng dụng di động. Và sau đó, đối với tập phát triển và kiểm tra của bạn, tôi đoán kích thước tập dữ liệu của tôi không được vẽ theo tỷ lệ. Tập phát triển và kiểm tra của bạn sẽ là tất cả hình ảnh ứng dụng di động. Vì vậy, tập huấn luyện sẽ bao gồm 200.000 hình ảnh từ web và 5.000 từ ứng dụng di động. Tập phát triển sẽ là 2.500 hình ảnh từ ứng dụng di động và tập kiểm tra sẽ là 2.500 hình ảnh cũng từ ứng dụng di động. Ưu điểm của cách chia dữ liệu của bạn thành huấn luyện, phát triển và kiểm tra này là bây giờ bạn đang nhắm mục tiêu đến nơi bạn muốn. Bạn đang nói với nhóm của mình, tập phát triển của tôi có dữ liệu được tải lên từ ứng dụng di động, và đó là phân phối hình ảnh mà bạn thực sự quan tâm. Vì vậy hãy cố gắng xây dựng một hệ thống máy học hoạt động thực sự tốt trên phân phối hình ảnh của ứng dụng di động. Tất nhiên, nhược điểm là bây giờ phân phối huấn luyện của bạn khác với phân phối tập phát triển và kiểm tra của bạn. Nhưng hóa ra là việc phân chia dữ liệu của bạn thành huấn luyện, phát triển và kiểm tra này sẽ giúp bạn có hiệu suất tốt hơn trong thời gian dài. Và chúng ta sẽ thảo luận sau một số kỹ thuật cụ thể để xử lý các tập huấn luyện của bạn đến từ phân phối khác với các tập phát triển và kiểm tra của bạn. Hãy xem một ví dụ khác. Giả sử bạn đang xây dựng một sản phẩm hoàn toàn mới, một gương chiếu hậu kích hoạt bằng giọng nói cho ô tô. Vì vậy, đây là một sản phẩm thực tế ở Trung Quốc. Nó đang trên đường đến các quốc gia khác, nhưng bạn có thể chế tạo một gương chiếu hậu để thay thế thứ nhỏ bé ở đó, để bạn có thể nói chuyện với gương chiếu hậu, và về cơ bản nói, kính chiếu hậu thân mến, hãy giúp tôi tìm đường đến trạm xăng gần nhất, bạn biết đấy, và tôi sẽ giải quyết nó. Vì vậy, đây thực sự là một sản phẩm có thật, và giả sử bạn đang cố gắng xây dựng sản phẩm này cho quốc gia của riêng bạn. Vậy làm thế nào bạn có thể có được dữ liệu để huấn luyện một hệ thống nhận dạng giọng nói cho sản phẩm này? Chà, có thể bạn đã làm việc về nhận dạng giọng nói trong một thời gian dài. Vì vậy bạn có rất nhiều dữ liệu từ các ứng dụng nhận dạng giọng nói khác, chỉ là không phải từ gương chiếu hậu kích hoạt bằng giọng nói. Đây là cách bạn có thể chia nhỏ tập huấn luyện và tập phát triển trong tập kiểm tra của mình. Vì vậy, để huấn luyện, bạn có thể lấy tất cả dữ liệu giọng nói mà bạn có được từ công việc về các vấn đề giọng nói khác, chẳng hạn như dữ liệu bạn đã mua trong nhiều năm từ các nhà cung cấp dữ liệu nhận dạng giọng nói khác nhau. Và ngày nay, bạn thực sự có thể mua dữ liệu từ các nhà cung cấp cặp XY của bạn, trong đó X là một đoạn âm thanh và Y là một bản ghi. Hoặc có thể bạn đã làm việc trên loa thông minh, loa kích hoạt bằng giọng nói thông minh. Bạn có một số dữ liệu từ đó. Có thể bạn đã làm việc trên bàn phím kích hoạt bằng giọng nói, v.v. Và vì mục đích tranh luận, có thể bạn có nửa triệu câu nói từ tất cả các nguồn này. Và đối với tập phát triển và kiểm tra của bạn, có thể bạn có một tập dữ liệu nhỏ hơn nhiều thực sự đến từ một gương chiếu hậu kích hoạt bằng giọng nói. Bởi vì người dùng đang yêu cầu các truy vấn điều hướng hoặc cố gắng tìm hướng đi ở nhiều nơi khác nhau. Tập dữ liệu này có thể sẽ có nhiều địa chỉ đường phố hơn. Xin hãy giúp tôi điều hướng đến địa chỉ đường phố này, hoặc xin vui lòng giúp tôi điều hướng đến trạm xăng này. Vì vậy, phân phối dữ liệu này sẽ rất khác so với những dữ liệu này ở bên trái. Nhưng đây thực sự là dữ liệu bạn quan tâm, vì đây là những gì bạn cần sản phẩm của mình hoạt động tốt. Vì vậy, đây là những gì bạn đặt tập phát triển và kiểm tra của mình. Vì vậy, những gì bạn làm trong ví dụ này là đặt tập huấn luyện của bạn, là 500.000 câu nói ở bên trái. Và sau đó các tập phát triển và kiểm tra của bạn, được viết tắt là D và T, chúng có thể là 10.000 câu nói mỗi tập, được rút ra từ gương chiếu hậu kích hoạt bằng giọng nói thực tế. Ngoài ra, nếu bạn nghĩ rằng bạn không cần phải đưa tất cả 20.000 ví dụ từ gương chiếu hậu kích hoạt bằng giọng nói vào tập phát triển và kiểm tra, có thể bạn có thể lấy một nửa trong số đó và đưa vào tập huấn luyện. Vì vậy, tập huấn luyện có thể là 510.000 câu nói, bao gồm tất cả 500 từ đó và 10.000 từ gương chiếu hậu.
Và sau đó các tập phát triển và kiểm tra có thể là 5.000 câu nói mỗi tập. Vì vậy, nếu 20.000 câu nói, có thể 10k đi vào tập huấn luyện và 5k vào tập phát triển và 5k, 5.000 vào tập kiểm tra. Vì vậy, đây sẽ là một cách hợp lý khác để chia dữ liệu của bạn thành huấn luyện, phát triển và kiểm tra. Và điều này cung cấp cho bạn một tập huấn luyện lớn hơn nhiều, hơn 500.000 câu nói, so với nếu bạn chỉ sử dụng dữ liệu gương chiếu hậu kích hoạt bằng giọng nói cho tập huấn luyện của mình. Vì vậy, trong video này, bạn đã thấy một vài ví dụ về việc cho phép dữ liệu tập huấn luyện của bạn đến từ một phân phối khác với tập phát triển, và kiểm tra của bạn cho phép bạn có nhiều dữ liệu huấn luyện hơn. Và trong những ví dụ này, nó sẽ khiến thuật toán học của bạn hoạt động tốt hơn. Bây giờ, một câu hỏi bạn có thể hỏi là, bạn có nên luôn sử dụng tất cả dữ liệu bạn có không? Câu trả lời là tế nhị và không phải lúc nào cũng là có. Hãy xem một ví dụ phản biện trong video tiếp theo.